Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn móc cái mẫu đầm đỏ này. Cái này là mình thấy có một bạn đã sưu tập và đưa lên trên một cái nhóm hội ở trên Facebook. Mình thấy cái đầm này rất là đẹp, nhưng mà bạn đó không có ý định hướng dẫn, nên hôm nay mình sẽ hướng dẫn cái mẫu này. Thì để móc cái mẫu này, các bạn chỉ cần dùng sợi mùa hè. Tất cả các loại sợi mùa hè mà có kích cỡ dùng cho kim khoảng 1.5 đến 1.75 mm là các bạn có thể dùng được. Ở đây mình sẽ dùng sợi cô tông Việt Nam, cái loại mà 6 sợi chập 1 á. Nhưng mà để móc mẫu thì mình sẽ dùng sợi lớn hơn, mình sẽ dùng sợi có kích thước to hơn một tí để móc mẫu cho các bạn dễ nhìn, dễ quan sát. Thì cái mẫu đầm này á, chúng ta sẽ móc từ trên cổ móc xuống. Các bạn muốn móc dài tay cũng được, mà ngắn tay cũng được. Nhưng mà ngắn tay thì nó cũng sẽ là tay lỡ, kiểu giống như là cái áo tay đùi của mình á. Thì chúng ta cùng bắt đầu. Để bắt đầu cái mẫu đầm này, các bạn có size nhỏ, các bạn tạo cho mình 160 mũi bính. Các bạn size lớn hơn như là size L và XL, các bạn tạo cho mình 170 mũi bính. Một, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Để trong quá trình chúng ta tạo mũi bính và phải kết vòng á, để cho cái vòng mũi bính của chúng ta nó không có bị chạy lung tung, mình không cần phải kiểm tra lại cái vòng sợi á. Thì khi các bạn móc được một vòng ngắn như thế này nè, khoảng 10 mũi, thì các bạn đâm kim vào cái chân bính đầu tiên chúng ta tạo đó. Các bạn đâm kim như thế này nè. Sau đó các bạn lấy cái sợi bính mình đang móc, các bạn móc tiếp tục. Thì đến cuối cùng kết vòng á, chúng ta chỉ cần kết lại như thế này là chúng ta đã có được một cái vòng bính, nó không có chạy lung tung, chúng ta không cần phải kiểm tra lại vòng bính. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Mình được 10 rồi. Các bạn size nhỏ 160 mũi bính, các bạn size lớn 170 mũi bính. Các bạn cùng móc nha. Sau khi các bạn móc xong số mũi bính mà các bạn cần, thì vì chúng ta đã có cái mũi đầu tiên và cái mũi kết thúc ở trên kim rồi, các bạn chỉ cần dời qua một cái là chúng ta đã có xong cái vòng bính. Thì sau khi xong cái vòng bính này, nối vòng rồi, các bạn lên cho mình một bính. Sau đó cứ mỗi chân bính như thế này, các bạn móc cho mình một mũi đơn. Cái sợi dây thừa này các bạn kẹp vào để móc luôn cái mũi đơn cho mình nha. Mình giấu sợi luôn từ đầu để đến khi mà mình làm xong cái sản phẩm mình không phải đi giấu sợi ở từng điểm nữa. Mình làm ở đâu mình giấu sợi ở đó, thì sau khi mà kết thúc rồi là mình chỉ việc là mình chiêm ngưỡng cái sản phẩm của mình thôi. Mình không cần phải rắc rối đi tìm lại từng cái mối nối để cho mình giấu sợi nữa. Đến khi đó thì nó rất là nản, mà chúng ta cũng giấu không có kỹ nữa. Rồi cứ mỗi chân bính là một mũi đơn. Các bạn móc cho mình hết vòng này.
Đây là những mũi đơn cuối cùng của chúng ta. Ủa, sao duy nhất là mua quần áo làm gì? Rồi sau khi các bạn kết vòng thì bắt đầu chúng ta lên cái hàng hoa văn đầu tiên. Để lên cái hàng hoa văn đầu tiên thì mình nhìn ở trong mẫu mình thấy là sẽ có một cái hàng lưới. Cái hàng lưới này mình sẽ móc như thế này. Các bạn lên một bính, đâm kim vào cái chân bính vừa lên, nó móc cho mình một mũi đơn. Sau khi các bạn móc xong một cái mũi đơn này rồi thì các bạn móc cho mình 5 bính. 1 2 3 4 5. Thì các bạn móc 5 bính mà để cho cái dây bính của chúng ta nó trùng lại, gọi là nó có cái độ cong của cái dây bính á, thì bắt buộc các bạn phải cái số mũi đơn ở dưới này các bạn lấy phải ít hơn. Thì cái chân đầu tiên, cái chân mũi đơn đầu tiên mình tính là một chân, bỏ chân thứ hai, bỏ chân thứ ba, mình đâm kim vào chân thứ tư, móc một mũi đơn. Sau đó các bạn lại lên 5 bính. 1 2 3 4 5. Thì chân đầu tiên này mình tính là 1, bỏ chân thứ hai, bỏ chân thứ ba, đâm kim vào chân thứ tư, các bạn móc một mũi đơn. Cứ như vậy các bạn móc hết cái hàng mũi đơn, cái hàng lưới này cho mình. 1 2 3 4 5 bính. Sau khi móc 5 bính, chân đầu tiên là chân mũi đơn, chân thứ hai chúng ta bỏ, chân thứ ba chúng ta bỏ, chúng ta đâm kim vào chân thứ tư, móc một mũi đơn tiếp theo. Có nghĩa là chúng ta sẽ cách khoảng là 3 khoảng. Nhưng mà nếu như chúng ta đếm mũi là chúng ta sẽ đếm là 4 mũi, cứ 4 mũi là chúng ta sẽ móc một cái dây lưới. Thì các bạn móc hết cái hàng lưới này, chúng ta sẽ được, đối với các bạn mà tạo mũi bính cho cái size nhỏ, các bạn tạo 160 mũi bính thì khi móc xong cái hàng này, các bạn đếm xem thử mình được bao nhiêu cái dây bính này nha. Còn mình đang làm size lớn thì sau khi móc xong cái size lớn này á thì các bạn đếm cho mình, chúng ta có 56 cái dây bính như thế này. 1 2 3 4 5, đếm được 56 dây cho cái size 170 mũi. Mình sẽ chia giúp các bạn xem thử là cái size 160 mũi bính thì nó sẽ ra được bao nhiêu mũi. Thì các bạn cứ lấy 160 đó, các bạn chia cho 3 thì nó sẽ ra thôi. Sau khi các bạn móc đến cái chân cuối cùng của cái mũi bính, của cái hàng bính, các bạn cũng lên cho mình 2 mũi bính. Sau đó các bạn đâm kim vào cái chân mũi đơn đầu tiên á, các bạn kéo sợi một lần, kéo sợi 2 lần và kéo qua hết để chúng ta dời kim vào trong chính giữa của cái dây bính. Thì mình nói lại một tí xíu về cái size. Các bạn móc size S và size M, các bạn tạo cho mình 160 mũi bính. Và khi đã tạo 160 mũi bính, các bạn móc cho mình sẽ được 53 cái dây bính như thế này. Hàng đầu tiên các bạn tạo 160 bính. Hàng thứ hai các bạn móc cho mình tất cả những mũi đơn trên đầu của chân bính.
Hàng thứ ba các bạn tạo cho mình 53 dây bính. Thì các bạn lấy 160 này các bạn chia cho 3, chúng ta sẽ được 53 cái dây bính. Và tiếp theo ở cái hàng thứ tư này các bạn cứ 4 dây bính các bạn sẽ chia được một hoa văn. Thì đối với size nhỏ các bạn sẽ chia ra được 13 hoa văn, và đối với size lớn các bạn sẽ chia ra được 14 hoa văn. Bây giờ mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để mình móc cái hoa văn này. Thì kim của các bạn đã dời vào trong chính giữa của cái dây bính này, các bạn lên cho mình một bính, sau đó đâm kim vào trong chính giữa, móc cho mình một mũi đơn. Sau khi các bạn đã móc được một mũi đơn ở trong chính giữa của cái dây bính này, các bạn lấy sợi, chúng ta bắt đầu móc những mũi kép. Thì ở đây một cái dây bính này chúng ta có 5 bính, các bạn bỏ cái bính chính giữa đi, ở hai đầu mỗi bên là hai mũi bính. Thì mỗi mũi bính này các bạn sẽ móc cho mình, các bạn đâm kim vào trong giữa của mũi bính, các bạn móc cho mình một mũi bính, như vậy là 2 mũi kép chung chân. Hai kép. Thì 2 mũi bính này các bạn sẽ móc được là 4 mũi kép. Như thế này, các bạn sẽ móc được 4 mũi kép chung chân. Sau đó ở giữa đây chúng ta bỏ một bính, thì ở đây chúng ta cũng lên cho mình một bính. Và các bạn lại đâm kim qua phía đối diện, móc cho mình 4 mũi kép vào 2 mũi bính ở bên đối diện. Rồi, chúng ta được cái hoa như thế này. Sau khi các bạn móc được cái hoa như thế, các bạn đâm kim sang cái dây bính tiếp theo này, các bạn móc cho mình một mũi đơn. Sau khi móc một mũi đơn, các bạn lên cho mình 5 bính. Các bạn đâm kim sang cái dây bính thứ ba, các bạn móc cho mình một mũi đơn tiếp theo. Đây là dây bính đầu tiên, dây bính thứ hai, dây bính thứ ba. Sau đó các bạn cũng lên cho mình 5 bính nữa. Và đâm kim vào dây bính thứ tư, móc cho mình thêm một mũi đơn nữa. Chúng ta sẽ chừa ở giữa hai cái hoa văn là 2 dây bính. Từ 4 dây bính chúng ta còn 2 dây bính và 2 hoa văn ở hai đầu. Sau khi đã có 2 cái dây bính, chúng ta sẽ đâm kim vào chân bính đầu tiên của cái dây bính thứ 5 này. Các bạn móc 2 kép chung chân. Sau đó các bạn lên cho mình một bính, và phía đối xứng các bạn cũng móc cho mình ở mỗi chân bính là 2 kép chung chân. Thì cái hoa văn của chúng ta nó đã hình thành. Ở đây chúng ta có 1, 2, 3 và 4. 4 dây bính này chúng ta sẽ tạo được một hoa văn. Và cái dây bính thứ 5 là dây bính tiếp theo này, chúng ta tạo tiếp cái hoa văn. Thì ở giữa hai cái hoa văn chúng ta sẽ còn lại là 2 dây bính. Mình sẽ móc thêm một cái hoa văn nữa để cho các bạn dễ quan sát. Sau khi đã tạo xong cái hoa văn này, các bạn đâm kim vào cái dây bính thứ hai
Tính từ cái hoa văn chúng ta vừa tạo, dây bính thứ hai các bạn đâm kim vào, móc cho mình một mũi đơn, sau đó các bạn lên 5 bính, đâm kim vào dây bính thứ ba, móc một mũi đơn, lại tiếp tục 5 bính, đâm kim vào dây bính thứ tư, móc một mũi đơn nữa. Sau đó chúng ta tạo hoa văn tiếp theo. Đây sẽ là dây bính đầu tiên của cái hoa văn. Một kép, hai kép chung chân, một kép, hai kép chung chân. Mũi bính chính giữa chúng ta chừa lại, ở đây chúng ta cũng lên một bính. Phía đối xứng, hai kép chung chân và hai kép chung chân. Sau khi móc xong cái hoa văn, các bạn cũng đâm kim vào ở giữa cái dây bính thứ hai của cái hoa văn. Các bạn móc cho mình một mũi đơn. Cứ như vậy các bạn móc hết cái hàng này cho mình. Tính từ cái lúc chúng ta khởi tạo cái vòng dây bính cho đến đây thì đây là hàng thứ tư của chúng ta. Chúng ta vừa hoàn thành xong hàng thứ tư. Để kết thúc hàng thứ tư, các bạn cũng lên cho mình 5 mũi bính, sau đó đâm kim vào cái chân mũi đơn đầu tiên chúng ta đã tạo. Các bạn móc cho mình một mũi dời. Chúng ta cùng bước sang hàng thứ 6. Hàng thứ 6 sẽ là hàng 4 mũi đơn chụm chân cho cái hoa văn đầu tiên này. Thì để móc 4 mũi đơn chụm chân, ở đây các bạn dời kim vào cho mình một mũi. Kim của chúng ta sẽ nằm trên đầu của mũi kép đầu tiên của 4 mũi kép này. Sau đó các bạn móc cho mình 2 mũi bính, đâm kim sang chân của mũi kép thứ hai, móc cho mình một mũi kép, nhưng các bạn không kéo sợi qua luôn, các bạn để sợi trên kim như thế này. Sau đó lại tiếp tục đâm kim vào mũi kép thứ ba, móc cho mình một mũi kép nữa, cũng để sợi trên kim. Và chân kép thứ tư các bạn cũng móc cho mình một mũi kép và để sợi trên kim. Sau khi chúng ta có 4 sợi chỉ trên kim như thế này, các bạn lấy sợi và kéo qua hết cho mình. Chúng ta đã khóa mũi. Đây là mũi đầu tiên, chúng ta móc là 2 mũi kép chung chân. Bây giờ chúng ta móc là 4 mũi kép chụm đầu. Ở dưới này là chụm chân, ở trên này là chụm đầu. Sau đó các bạn ngay chỗ cái ô rỗng đầu tiên này, đây là cái mũi bính lúc nãy mà mình chừa ra. Các bạn sẽ móc vào trong cái mũi bính này cho mình, ngay cái ô rỗng này các bạn móc cho mình 4 mũi kép chung chân. 1 2 3 4 mũi kép. Sau khi móc xong 4 mũi kép chụm chân như thế này, mình lại tiếp tục móc 4 mũi kép chụm đầu. 1 2 3 4. Sau đó các bạn kéo sợi qua hết như thế này. Sau khi móc xong 4 mũi kép chụm đầu thứ hai này của cái hoa văn đầu tiên, các bạn móc cho mình 5 mũi bính. 1 2 3 4 5 mũi bính. Sau khi móc xong 5 mũi bính, các bạn đâm kim vào cái dây bính đầu tiên chúng ta nhìn thấy, móc cho mình một mũi đơn. Sau đó lại 5 bính, đâm kim sang cái dây bính thứ hai, móc một mũi đơn nữa và lại tiếp tục là 5 bính. Sau đó tiếp tục cái hoa văn thứ hai, chúng ta móc 4 mũi kép chụm đầu.
kéo sợi qua luôn. Sau khi móc xong 4 mũi kép chụm đầu ở hoa văn thứ hai, ngay cái ô rỗng đầu tiên chúng ta nhìn thấy các bạn móc cho mình 4 mũi kép chụm chân. Thì các bạn quan sát giúp mình nha. Mũi kép chụm đầu nó sẽ túm lại ở trên đầu, và mũi kép chụm chân nó sẽ ôm lại ở dưới chân và nó xòe ra giống như cái rễ quạt như thế này. Lại tiếp tục là 4 mũi kép chụm đầu. Rồi, mình nói lại về cái hoa văn ở cái hàng thứ 5. Hàng thứ 5 này, sau khi các bạn dời kim vào trong cái chân đầu tiên của cái mũi kép ở hàng số 4, các bạn móc cho mình 4 mũi kép chụm đầu. Sau đó ngay cái ô rỗng đầu tiên chúng ta nhìn thấy các bạn móc cho mình 4 mũi kép chụm chân, và tiếp theo sẽ là 4 mũi kép chụm đầu. Sau khi chúng ta thao tác 3 lần như thế này thì ở đây lúc đầu ở hàng thứ tư chúng ta có 2 dây bính. Dây thứ nhất và dây thứ hai. Hàng thứ 5 này chúng ta sẽ có 3 dây bính. 1 dây bính, 2 dây bính và 3 dây bính. Lại tiếp tục sang cái hoa văn tiếp theo. Mình sẽ móc thêm một cái hoa văn nữa để các bạn dễ quan sát. Sau khi kết thúc cái hoa văn thứ hai này, các bạn khóa mũi nè. Sau đó lên cho mình 5 bính. Đâm kim vào dây bính đầu tiên, móc cho mình 1 mũi đơn. Lại tiếp tục 5 bính. Đâm kim vào dây bính thứ hai, móc cho mình 1 mũi đơn thứ hai và 5 bính tiếp theo nữa. Sau khi có 3 lần cái dây 3 bính như thế này, chúng ta sẽ bắt đầu trong cụm hoa văn. Các bạn móc cho mình trước tiên là 4 mũi kép chụm đầu. Kéo sợi qua hết. Sau đó là 4 mũi kép chụm chân. Bốn mũi kép chụm chân, và tiếp theo nữa là 4 mũi kép chụm đầu. Kéo sợi qua hết. Rồi, cứ như thế các bạn móc hết hàng thứ 5 này cho mình nha. Kết thúc hàng thứ 5, các bạn cũng móc cho mình 5 mũi bính cuối cùng. Sau đó các bạn đâm kim vào cái mũi kết thúc của cái chân mà chúng ta đã móc 4 mũi chụm chân đầu tiên đó. Các bạn móc 1 mũi dời. Sau khi kết thúc, các bạn lên cho mình 2 bính. Bây giờ ở 4 cái mũi chụm chân ở đây chúng ta sẽ móc thành 4 mũi chụm đầu. Sau đó các bạn lên cho mình 2 mũi bính nè. 2 mũi bính này xem như là 1 mũi kép chụm đầu rồi đó. 2 kép, 3 kép và 4 kép. Sau khi có 4 sợi chỉ trên kim, chúng ta kéo qua luôn. Rồi, sau đó các bạn khóa mũi. Các bạn lên cho mình 5 bính. Sau khi các bạn lên 5 mũi bính này, các bạn đâm kim vào cái chân đầu tiên này. Cái dây bính đầu tiên này các bạn móc cho mình 1 mũi đơn. Bây giờ chúng ta sẽ tạo hoa văn cho cái hàng thứ hai. Sau khi móc
5 bính và 1 đơn. Ở đây chúng ta có một cái dây bính ở giữa, 2 cái dây bính 2 đầu và 1 dây bính ở giữa. Thì cái dây bính ở giữa đây nó sẽ là cái chân của cái hoa văn thứ hai. Các bạn cũng móc 2 kép chung chân 2 lần cho 2 mũi bính đầu tiên. Sau đó các bạn cũng lên một bính để chừa cái mũi bính chính giữa này và cũng móc 2 kép chung chân cho 2 mũi bính ở hai đầu bên này. Chúng ta đang móc hàng thứ 6 nha các bạn. Sau đó các bạn đâm kim vào cái dây bính ở kế bên này, các bạn móc cho mình một mũi đơn. Sau khi móc một mũi đơn, các bạn lên cho mình 5 bính. Chúng ta lại tiếp tục cái cụm 4 mũi chụm đầu, 4 mũi kép chụm đầu cho cái hoa văn thứ hai. Đây, mình sẽ đặt xuống cái mặt phẳng để cho các bạn xem cái hoa văn của chúng ta. Nó sẽ như thế này. Ở hàng thứ 6 này, khi chúng ta kết thúc cái hoa văn trên đỉnh của cái hoa văn đầu tiên, cũng là lúc mà chúng ta tạo cái chân cho cái hoa văn đầu tiên, cái hoa văn thứ hai. Nó xen kẽ nha các bạn. Hai bên của hai cái hoa văn bên này mình cho nó là cái búp đi ha. Hai cái búp hai bên và một cái búp sẽ nối tiếp ở chính giữa như thế này. Mình sẽ móc thêm một cái hoa văn nữa cho các bạn xem. Sau đó các bạn móc hết hàng thứ 6 này giúp mình. Một kép, 2 kép, 3 kép, 4 kép, một mũi bính, một kép, 2 kép, 3 kép và 4 kép. Sau đó đâm kim vào cái dây lưới kế bên, móc một mũi đơn lên 5 bính và tiếp tục 4 mũi kép chụm đầu. Một, hai, 3, 4, 5 bính. Đâm kim vào dây bính đầu tiên, móc một mũi đơn. Thì đến đây cái hoa văn của mình nó đã rõ rệt rồi nè. Đây là hàng thứ 6 nha các bạn. Kết thúc cái hoa văn đầu tiên sẽ là lúc chúng ta bắt đầu luôn cái hoa văn thứ hai. Cứ 3 cái hoa văn đầu tiên sẽ tạo được 2 cái hoa văn ở hàng thứ hai. Các bạn cùng móc hết hàng thứ 6 này giúp mình. Kết thúc hàng thứ 6, các bạn cũng móc cho mình 5 mũi bính. Sau đó các bạn đâm kim vào ngay chỗ cái mũi khóa chân của cái cụm 4 mũi chụm đầu. Rồi chúng ta kết thúc cái hoa văn thứ nhất. Chúng ta bây giờ tập trung vào cái hoa văn thứ hai. Để móc cái hoa văn thứ hai này cũng là sang hàng thứ 7, các bạn dời kim sang ở giữa của cái hoa văn này cho mình. Còn nếu như các bạn không muốn dời kim qua cái mũi ở giữa của cái hoa văn á, thì ngay chỗ cái mũi 5 mũi bính cuối cùng nè, các bạn chỉ móc cho mình 2 mũi bính thôi. Sau đó các bạn đâm kim vào trong cái chân khóa mũi đó, các bạn dời mũi sang, các bạn dời kim sang. Sau khi dời kim sang rồi, các bạn lên cho mình một mũi bính ở đây và các bạn móc cho mình một mũi đơn. Sau đó các bạn móc cho mình 5 mũi bính.
qua cái dây bính bên cạnh, bên đối diện này, móc cho mình một mũi đơn là chúng ta đã tạo một cái vòng bính ở trên đầu của cái hoa văn này. Sau đó các bạn móc cho mình 5 bính nữa. Các bạn đâm kim vào những cái mũi kép ở bên cái hoa văn thứ hai này, các bạn móc cho mình mũi kép chụm đầu, 4 mũi kép chụm đầu. Cái hoa văn này nó sẽ lặp đi lặp lại cho chúng ta là chúng ta sẽ có 3 lần cái hoa văn như thế này. Đây một, cái này mình đang móc là thứ hai. Chúng ta sẽ có 3 lần cái hoa văn như vậy đó. Sau đó rồi mình mới tiếp tục mình xuống những cái hoa văn khác. Rồi cũng 4 mũi ở đây và 4 mũi chụm đầu kế tiếp. Hoa văn thì các bạn đã nắm rồi hả? Sau khi chúng ta móc xong một cái hoa văn đầu tiên thì mình đã nắm được cái cách móc hoa văn này rồi. Mình không cần phải lặp đi lặp lại nữa, mình chỉ hướng dẫn các bạn đi cái mũi, những cái hàng bính này cho nó làm sao cho nó phù hợp thôi. Rồi các bạn khóa mũi lên 5 bính, đâm kim vào cái dây bính đầu tiên này, móc một mũi đơn, sau đó lại tiếp tục 5 bính, đâm kim sang đây, móc một mũi đơn nữa, lại tiếp tục 5 bính. Thì giống như cái hàng, giống như cái hoa văn đầu tiên này, khi các bạn móc 2 mũi chụm đầu và 1 mũi chụm chân này thì chúng ta sẽ có 3 cái dây bính, để tạo tiền đề cho cái hoa văn tiếp theo. Một kép, 2 kép, 3 kép và 4 mũi kép. Sau đó kéo sợi qua luôn. Rồi các bạn móc ở đây cho mình 4 mũi kép chụm chân. Các bạn cùng móc cái hàng thứ 7 này đến hết giúp mình. Chúng ta cùng kết thúc hàng thứ 7. Hàng thứ 7 chúng ta kết thúc bằng 2 mũi móc bính. Sau đó các bạn đâm kim vào cái mũi đơn đầu tiên chúng ta tạo ở hàng 7. Các bạn móc cho mình 1 dời, 2 dời và kéo sợi qua luôn. Thì đến hàng thứ 8 này chúng ta sẽ kết thúc cái hoa văn thứ hai, và cũng ngay tại đây, ngay tại cái đỉnh đầu của cái hoa văn thứ nhất đây, chúng ta sẽ tạo chân của hoa văn thứ ba. Các bạn lên cho mình một mũi bính, sau đó các bạn móc cho mình một mũi đơn ngay tại cái khoảng trống của cái dây xích này. Sau đó các bạn tạo chân cho cái hoa văn thứ ba, một mũi kép, hai mũi kép, 3 mũi kép, 4 mũi kép, một mũi bính và 4 mũi kép đối xứng.
Sau đó các bạn móc cho mình một mũi đơn vào cái dây xích đầu tiên chúng ta nhìn thấy đây. Sau đó 5 bính và chúng ta móc mũi chụm đầu cho cái hoa văn này để kết thúc cái hoa văn thứ hai. Chúng ta đã kết thúc xong cái hoa văn thứ hai. Khóa mũi lên cho mình 5 bính. Đâm kim xuống cái dây bính này, móc một mũi đơn. Tạo hoa văn tiếp theo. Một mũi bính, 4 mũi kép phía đối diện. Một mũi đơn, lên 5 bính, 4 mũi kép chụm đầu. Một, hai, ba, bốn, 5 mũi bính. Thì đây là hàng thứ 8 của chúng ta. Chúng ta kết thúc cái cụm hoa văn thứ hai này và bắt đầu cụm hoa văn thứ ba. Các bạn nhìn đây, đây là một cụm hoa văn, đây là 2 và đây là 3. Các bạn cùng móc hết cái hàng thứ 8 này giúp mình. Kết thúc hàng thứ 8. Hàng thứ 8 chúng ta sẽ bắt đầu như sau. Các bạn cũng dời kim vào trong cái hàng 4 mũi móc kép này. Sau đó các bạn lên cho mình 2 mũi bính. Chúng ta bắt đầu mũi chụm đầu, 4 mũi kép chụm đầu. Sau đó 4 mũi kép chụm chân. Và tiếp theo là 4 mũi kép chụm đầu. Sau đó các bạn móc cho mình, các bạn khóa mũi cho mình rồi móc cho mình 5 mũi bính. 5 mũi bính, đâm kim vào dây bính. Lấy cho mình một mũi đơn. Sau đó lại 5 bính. Đâm kim sang dây bính đối diện lấy một mũi đơn và lại 5 bính nữa. Tiếp tục cái hoa văn. Chúng ta phải móc cho đủ 3 cụm hoa văn. Sau đó thì mình mới chuyển sang cái hoa văn khác. Ở đây mình chỉ mới được 1, 2 và đang ở cụm hoa văn thứ 3. Sau khi kết thúc cụm hoa văn thứ 3, chúng ta sẽ tạo chân cho cụm hoa văn thứ 4 và bắt đầu chuyển sang cái hoa văn khác.
Ồ, mình nhầm. Sau khi móc xong 4 mũi chụm chân thì ở đây chúng ta sẽ là 4 mũi chụm đầu. Rồi lại 5 bính. Một mũi đơn. 5 bính. Một mũi đơn, lại 5 bính. Và tiếp tục cái hoa văn. Hoa văn của chúng ta, mỗi cái hoa văn như thế này sẽ có 3 bước. Bước tạo chân đầu tiên ở giữa và lên cái chốt của hoa văn. Cứ như vậy các bạn móc hết hàng thứ 8 này giúp mình. Chúng ta cùng kết thúc hoa văn thứ 2 và bước vào. Chúng ta cùng kết thúc hoa văn thứ 3 và bước vào cái hoa văn để tạo ra một cái cụm hoa văn mới. Các bạn lên cho mình 2 bính và sau đó các bạn cũng móc cho mình 4 cái chân kép nhưng không kéo qua hết. Sau khi có 4 vòng chỉ trên kim các bạn kéo qua hết giúp mình. Chúng ta khóa cái hoa văn thứ 3 lại. Sau đó các bạn cũng móc lên cho mình 5 mũi bính. Các bạn đâm kim vào cái chân đầu, cái dây bính đầu tiên mà chúng ta nhìn thấy. Các bạn móc cho mình một mũi đơn. Sau đó các bạn trên đầu của cái cụm hoa văn thứ 2 này các bạn sẽ tạo cho mình cái hoa văn thứ 4. Với 4 mũi kép, 1 mũi bính và 4 mũi kép. Cái hoa văn thứ 4 này, cái chân hoa văn nó giống y như những cái hoa văn ở bên dưới, nhưng nó chỉ khác một điểm duy nhất là cái mũi kết thúc của nó ở đây chúng ta không móc chùm như vậy nữa. Một mũi đơn. Sau đó các bạn móc cho mình 5 mũi bính và móc cho mình ở đây cái mũi chùm 4. 1 2 3 4 1 2 3 4 5. Sang đây móc một mũi đơn và tiếp tục tạo cái hoa văn thứ 4 trên đầu của hoa văn thứ 2. Một mũi bính, 4 mũi kép, một mũi đơn vào dây bính. 1 2 3 4 5 bính.
Các bạn cùng móc hết hàng giúp mình. Ồ nhầm. Sau khi các bạn móc xong 3 hàng hoa văn búp như thế này thì ở cái vòng cuối cùng, cái hàng cuối cùng của cái hoa thứ tư này, chúng ta sẽ xem như nó là hàng đầu tiên của cái hoa văn thứ hai. Thì từ đây chúng ta sẽ không quan tâm đến cái hoa văn này nữa, mà chúng ta sẽ quan tâm đến một cái hoa văn khác. Thì cái hoa văn khác nó sẽ được bắt đầu như thế này. Các bạn cũng móc một cái dây bính gồm có 5 mũi bính, sau đó các bạn đâm kim vào cái dây bính mà các bạn nhìn thấy đầu tiên, sau đó các bạn lên 3 bính và móc bông dâu ở đây. Sau đó lại là 5 mũi bính. Ở đây chúng ta có tất cả là 4 mũi móc kép. Các bạn sẽ móc lên cho mình là 3 chân kép cho 3 mũi liên tiếp, chúng ta không móc mũi chụm đầu nữa. Mình sẽ bỏ chân đầu tiên, mình móc vào chân thứ hai 1 kép, chân tiếp theo 1 kép, chân tiếp theo nữa 1 kép. Rồi đây là sự khác biệt giữa cái cách mà chúng ta móc cái hàng cuối cùng của cái hoa văn thứ tư và những cái hoa văn khác. Sau khi móc 3 mũi kép trên 3 chân, các bạn móc cho mình 5 mũi bính. Sau đó các bạn đâm kim vào cái dây bính đầu tiên mà các bạn nhìn thấy, móc một mũi đơn, sau đó là các bạn tạo bông dâu. Lại tiếp tục 5 bính và móc vào dây bính kế tiếp một mũi đơn và lại tạo bông dâu tiếp. Thì từ cái cụm hoa văn này đến cái cụm hoa văn tiếp theo, nó sẽ có 1, 2, 3 và 4 cái dây bính và 3 cái bông dâu. Đây chúng ta sẽ xem như là hàng đầu tiên của cái hoa văn thứ hai. Nó gồm có 3 mũi kép nằm trên 3 chân và 4 dây bính. Cứ mỗi hoa cách nhau là 4 dây bính và trên đầu của mỗi hoa sẽ có 3 mũi kép. 4 dây bính này sẽ có 3 bông dâu ở giữa. Các bạn móc hết hàng thứ nhất cho mình và chúng ta sẽ cùng bước sang hàng thứ hai của cái hoa văn thứ hai này. Ở hàng thứ hai này, sau khi các bạn đã dời kim vào giữa cái dây bính này, các bạn cũng lên cho mình một bính và lấy cho mình một mũi đơn. Sau đó các bạn cũng tạo cho mình một bông dâu ở đây.
1 2 3 4 5 bính. 1 2 3 4 5 bính. Mình nhầm một tí, ở cái hàng cuối cùng của cái vòng đầu tiên, cái hoa văn đầu tiên này, các bạn không dời kim vào trong, các bạn đâm kim vào ngay chỗ cái mũi đơn đầu tiên mà chúng ta tạo để lên hàng. Các bạn móc cho mình một mũi dời, sau đó các bạn dời kim vào chính giữa này giúp mình. Nó hơi khó một tí, nhưng mà vì lúc nãy mình làm nhầm từ đầu cho nên bây giờ mình phải dời kim vào. Sau khi dời kim vào ở giữa của cái dây bính mà có bông dâu, các bạn lên cho mình một bính, sau đó các bạn móc cho mình một mũi đơn và các bạn cũng tạo bông dâu ở đây. Sau đó cũng lên cho mình 5 bính, đâm kim vào cái dây bính tiếp theo, móc cho mình một mũi đơn và một bông dâu. Sau đó 5 bính tiếp theo. Các bạn không đâm kim vào cái dây bính đầu tiên để đi vào cái hoa văn này, các bạn bỏ cái dây bính này đi. Trong cái dây bính này các bạn sẽ móc cho mình là 2 mũi kép. Các bạn sẽ móc cho mình là 2 mũi kép. Sau đó 3 mũi kép trên 3 đầu của mũi kép bên dưới. Thì từ 3 mũi kép bên dưới của cái hàng đầu tiên ra hoa văn này đến cái hàng thứ hai này chúng ta sẽ có là 7 mũi kép, thêm ở hai đầu, mỗi đầu 2 mũi kép. Sau đó các bạn lên cho mình 5 bính. Sau khi các bạn lên 5 bính, các bạn đâm kim vào cái dây bính mà có 2 cái bông dâu ở hai đầu. Bỏ cái dây bính đầu tiên đi, chúng ta không móc vào dây bính đầu tiên, chúng ta móc vào cái dây bính thứ hai, một mũi đơn, sau đó cũng tạo bông dâu. Tiếp tục tạo một dây bính nữa, đâm kim vào cái dây bính tiếp theo, móc một mũi đơn và tạo bông dâu. Tiếp tục một dây bính nữa. Thì cái hàng đầu tiên của chúng ta gồm có 3 kép, 4 lần dây bính. Thì bây giờ qua vòng thứ hai chúng ta chỉ còn 3 vòng dây bính và lên là 7 kép. Đâm kim vào đây, 1 kép, 2 kép, 'Mình sẽ để sản phẩm ra cho các bạn nhìn thấy rõ, các bạn móc theo cho dễ. Sau khi tạo được 7 mũi kép ở đây, các bạn lên 1, 2, 3, 4, 5 bính. Bỏ dây bính đầu tiên, đâm kim vào dây bính thứ hai, móc một đơn, tạo bông dâu. Sau đó lên một dây 5 bính nữa, đâm kim vào dây bính tiếp theo, móc một đơn, tạo bông dâu.
Như vậy hàng đầu tiên ở dưới chúng ta có 3 bông dâu, lên hàng này chúng ta chỉ còn 2 bông dâu và 3 dây bính. Ở đây chúng ta sẽ xem nó là hàng thứ hai của cái hoa văn thứ hai. Các bạn cùng móc hết cái hàng này giúp mình. Kết thúc hàng thứ hai, mình sẽ dời kim ở cái mũi đầu tiên. Mình sẽ quấn 3 vòng chỉ, sau đó thả 1 vòng, thả 2 vòng, thả 3 vòng và thả 4 vòng. Thì cái vòng chỉ trên kim của mình nó đang nằm ở sát vào cái mí này. Ở đây mình sẽ bắt đầu lên 3 bính và xem như nó là một mũi kép. Sau đó mình lên 5 bính nữa. Mình vòng sang cái ô lưới còn lại duy nhất mà có 2 cái mũi bông dâu này, mình móc vào đây 1 mũi đơn. Sau đó mình cũng tạo bông dâu ở đây. Mình lại lên 5 bính nữa. Hàng đầu tiên của cái hoa văn thứ hai này chúng ta có tổng cộng là 4 vòng bính trong mỗi cụm hoa văn. Lên hàng thứ hai chúng ta còn 3 hàng bính và bây giờ hàng thứ ba chúng ta chỉ còn 2 hàng bính, 2 dây bính. Và ở cái cụm 7 mũi kép này bây giờ mình sẽ thêm ở mỗi đầu là 1 mũi kép nữa, là chúng ta sẽ có 9 mũi kép. Ở hàng thứ ba này mình chỉ thêm mỗi đầu là 1 mũi kép. Hàng thứ hai mình thêm 2 mũi ở mỗi đầu, mình được 4 mũi. Hàng thứ ba này mình thêm 2 mũi ở mỗi đầu, mình chỉ được 2 mũi. Từ 7 mình lên 9. Sau khi được 9 mũi kép ở đây, mình lên 5 bính và đâm kim vào cái dây bính duy nhất có 2 mũi bông dâu. Mình móc vào đây 1 mũi đơn, tạo bông dâu. Sau đó mình lại móc 5 mũi bính và tiếp tục 9 mũi kép. Sau khi móc xong 9 mũi kép, mình lại lên 5 bính và đâm kim vào cái dây bính thứ hai. Mình móc 1 mũi đơn và tạo bông dâu. Cứ như thế các bạn móc hết hàng thứ ba này thì giúp mình. Hàng thứ ba sẽ gồm có 9 mũi kép và hai cái vòng, 2 hàng, 2 dây bính, 1 bông dâu.
kết thúc hàng thứ 3 của cái hoa văn thứ hai này. Lúc đầu mình đã lên ở đây 3 mũi bính và xem 3 mũi bính này là một mũi kép. Vì vậy sau khi móc được 8 mũi kép ở đây, mình sẽ đâm vào chân bính thứ 3 của cái dây này và mình móc một mũi dời. Như vậy là mình đã dời được kim sang ở cái hoa văn ở giữa này. Sang hàng thứ tư, mình cũng lên 3 bính và xem 3 bính này là một chân kép. Sau đó hàng thứ tư từ 9 mũi các bạn sẽ móc lên cho mình là 13 mũi. Các bạn thêm ở hai đầu, mỗi đầu là 2 mũi. 1 mũi, 2 mũi ở đầu. Sau khi móc xong 13 mũi kép vào trong cái cụm hoa văn này, các bạn móc cho mình 5 bính. Và các bạn đưa kim sang cái hoa văn thứ hai và móc luôn cho mình 13 mũi kép. Chúng ta chỉ còn duy nhất một cái dây bính ở cái hàng thứ tư này. mũi bính, 13 mũi kép và chúng ta chỉ còn một dây bính duy nhất. 5 mũi bính và đâm kim sang cái dây, sang cái cụm hoa văn tiếp theo chúng ta móc 13 mũi kép. Cứ như vậy các bạn móc hết cái hàng thứ tư này giúp mình. Hàng thứ tư chúng ta có 13 mũi kép, xen kẽ là một dây bính với 5 mũi bính. Thì đến đây sau khi các bạn đã móc đủ cái số mũi ở trong cái hoa văn này, thì lúc nãy chúng ta đã có 3 mũi đầu tiên ở cái hoa văn đầu tiên này. Bây giờ chúng ta chỉ cần móc một mũi dời vào cái chân bính, chúng ta lên 3 bính đây thôi là chúng ta đã có thể kết thúc cái hàng này rồi. Thì sau khi kết thúc cái hàng này, chúng ta sẽ cùng xem lại cái hình. Chúng ta cùng xem lại cái hình mẫu. Cái hình mẫu của chúng ta ở đây thì các bạn nhìn thấy rõ là nó có 2 tầng cái hoa văn như thế này. Có nghĩa là đây là chúng ta đã hoàn thiện xong một cái tầng, một cái hoa văn. Và chúng ta sẽ tiếp tục móc thêm một lần nữa cái hoa văn như vậy. Và sau khi ở đây, sau khi các bạn móc xong cái tầng hoa văn thứ hai ở cái hàng cuối cùng của cái tầng hoa văn thứ hai, thì các bạn sẽ bắt đầu chiết nách. Chúng ta sẽ chiết nách ở cái hàng cuối cùng của cái lần móc thứ hai, cái tầng thứ hai của cái hoa văn này, hoa văn tam giác này. Thì nó có một chút khác biệt như thế này, là ở cái hoa văn này hàng thứ ba đây chúng ta chỉ thêm ở 2 đầu này, mỗi đầu là 1 mũi. Nhưng khi chúng ta móc tầng thứ hai của cái cụm hoa văn này, chúng ta lặp lại một lần nữa, thì ở cái hàng thứ ba này chúng ta cũng thêm vào là mỗi đầu là 2 mũi, chúng ta không thêm là 1 mũi nữa. Như vậy thì ở cái lần móc thứ hai này, đầu tiên sẽ là 3 mũi kép, tiếp theo là 7 mũi kép, sau đó sẽ là 11 mũi kép và tiếp theo nữa sẽ là 15 mũi kép.
nó tăng rộng ra là vì đến đây chúng ta đã bắt đầu cái phần nở ngực của chúng ta, cho nên là cái phần này, cái cụm hoa văn này nó lặp lại lần thứ hai nó sẽ lớn hơn cái hình tam giác này một tí. Thì cái cách móc lặp lại cái hàng hoa văn thứ hai này, chúng ta sẽ cùng, các bạn sẽ cùng xem mình móc nha. Các bạn lên trước tiên cho mình là 3 mũi bính, sau đó các bạn cũng sẽ tạo một cái bông dâu ở đây, sau đó tiếp tục là 5 mũi bính, và ở ngay cái ô rỗng đầu tiên này, cái ô mà bên dưới chúng ta móc là một dây bính gồm có 5 mũi bính đó. Các bạn đâm kim vào cái ô rỗng đó, các bạn móc cho mình 3 mũi kép, 3 mũi kép, sau đó các bạn lên cho mình 5 bính. Thì ở đây chúng ta có 11 mũi kép. 11 mũi kép này các bạn sẽ chia đều ra để chúng ta có thể móc được 4 lần dây bính, 4 lần dây bính các bạn nha. Thì cứ 3 mũi kép các bạn chừa ra 1, 2, 3, các bạn sẽ đâm kim vào ở giữa cái chân kép thứ 3 và thứ 4 này, các bạn móc cho mình một mũi đơn. Sau đó các bạn cũng tạo bông dâu cho mình. Tiếp theo 1, 2, 3, 4, 5 bính. 1, 2, 3 đâm kim vào ở giữa mũi kép thứ 3 và thứ 4, các bạn móc tiếp cho mình một mũi đơn nữa. Cũng tạo bông dâu luôn. Sau đó tiếp tục là một dây bính nữa. Và cũng bỏ 3 chân, 1, 2, 3, các bạn đâm kim vào ở giữa chân thứ 3 và thứ 4. Lại tiếp tục một dây bính nữa. Và các bạn đâm kim vào cái ô rỗng này, móc cho mình 3 mũi kép. Sau khi móc xong 3 mũi kép, các bạn cũng tạo dây bính. Bỏ 3 chân kép, 1, 2, 3, đâm kim vào chân kép thứ 3 và thứ 4, ở giữa chân kép thứ 3 và thứ 4, móc một mũi đơn và tạo bông dâu. Một, hai, ba. Cứ như vậy các bạn móc hết cái hàng này giúp mình. Sau đó các bạn tiếp tục hàng thứ hai, hàng thứ ba, các bạn tiếp tục hàng thứ hai và hàng thứ ba. Đến hàng thứ tư thì các bạn sẽ chờ mình hướng dẫn tiếp. Vì ở hàng thứ tư chúng ta đồng thời vừa móc hàng thứ tư mà chúng ta cũng sẽ vừa chiết nách. Đến hàng thứ tư thì mình sẽ hướng dẫn các bạn cách đo từ trên cổ áo xuống cái vòng nách của chúng ta, và chúng ta sẽ tiến hành chiết nách. Vậy các bạn cứ như cái cách của mình làm đây. Các bạn móc cho mình hết hàng này, xong đó móc cho mình hàng thứ hai và hàng thứ ba nữa. Thì sau khi các bạn móc xong cái hoa văn như thế này, 1, 2, 3 và 4 hàng cuối cùng chúng ta sẽ có tổng cộng là 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 và 15 mũi kép. Sau khi móc xong các bạn có tổng cộng là, mình sẽ đếm
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 và 14. Mình có tổng cộng là 14 cái ô tam giác như thế này. Mình có tổng cộng 14 cái hoa văn tam giác như thế này. Thì các bạn bắt đầu chia, chúng ta bắt đầu chia cái thân ra. Thì cái cách chia nó như thế này các bạn. Chúng ta sẽ đếm theo cái hình tam giác này, 1 2 3, 3 hình tam giác. Và các bạn chia ở đây mỗi bên là một nửa cái tam giác nữa. Có nghĩa là chúng ta sẽ chừa 4 cái tam giác như thế này là cái thân trước. Nhưng mà chúng ta không chừa hẳn từ đầu này đến đầu này, chúng ta không lấy cái lỗ rỗng. Vì vậy các bạn phải đếm cho mình. Ở đây có 15 cái mũi kép trong một cái tam giác. Các bạn sẽ chừa mỗi bên là 7. Và các bạn lấy cái móc ở giữa là cái mũi cuối cùng cho mình. Bên này cũng vậy. Các bạn chia cái hình tam giác ra làm đôi. Và các bạn đánh dấu cái mũi chính giữa. Thì cái thân trước của chúng ta, ở phần trước ngực chúng ta sẽ có 1 2 3, 3 cái hình tam giác và 2 nửa nữa. Và phía sau cũng vậy. Phía sau chúng ta cũng có 1 2 3 và 2 nửa. 2 nửa của hình tam giác. Như vậy thì cái phần tay của chúng ta nó sẽ có hai cái tam giác và 2 nửa. Đến đây đó, sau khi chúng ta chiết nách xong thì chúng ta sẽ quay trở lại với cái hoa văn này, hoa văn đầu tiên này. Thì cái hoa văn đầu tiên này nó gồm có 4 cụm. Đây các bạn xem, nó gồm có 4 cụm, 1 2 3 và 4. Cứ 4 cụm như vậy thì sẽ được là một cái hoa văn. 4 cụm thì sẽ bằng một cái hoa. Mà lúc đầu chúng ta móc là như thế nào? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12. Thì cứ một cái hoa văn như vậy thì sẽ tương ứng với 12 mũi. Vậy thì khi chúng ta chiết nách ở cái phần cái nách áo, chúng ta tăng cái cái hàng mũi bính này. Các bạn cũng tăng theo cái quy luật như thế này. Thì đối với các bạn size nhỏ, các bạn sẽ tăng cho mình là 24 mũi bính. Và các bạn size lớn, các bạn sẽ cứ cộng 12 vào. Thì 24 cộng với 12 thì các bạn sẽ được 36 mũi. 36 mũi bính. Còn đối với các bạn mà có cái vòng ngực lớn hơn nữa và cái bắp tay của chúng ta to hơn nữa thì các bạn cứ lại tiếp tục cộng 12 mũi nữa, để làm sao mà cái cử động cánh tay của chúng ta và cái phần trước ngực của chúng ta nó đừng có thiết chặt lại, nó đừng có tạo một cái ngấn, mà chúng ta để cho nó có một cái độ ôm suông xuống cho nó đẹp. Thì ở đây mình móc cho size L, mình sẽ móc ở đây là 36 mũi bính. Sau đó mình bắt đầu qua cái phần tay này. Thì để làm sao chúng ta có được cái mũi bính như thế này thì các bạn sau khi kết thúc cái hàng thứ tư của cái cụm hoa văn thứ hai này, các bạn móc cho mình tất cả là những mũi đơn từ cái đánh dấu bên này sang cái đánh dấu bên kia. Sau đó khi đã gặp cái đánh dấu thứ hai rồi, các bạn sẽ móc một cái dây bính như thế này và các bạn đính sang cái phần đối diện. Và lại tiếp tục, bây giờ mình sẽ móc cái phần thân sau. Các bạn cứ móc mỗi chân là một mũi đơn.
Và ngay chỗ cái dây mà có 5 mũi bính này, các bạn cũng móc cho mình là 5 mũi đơn. Dây 5 bính này các bạn móc 5 mũi đơn. Rồi lại tiếp tục là tất cả là những mũi đơn. Khi các bạn móc đến cái đánh dấu, chúng ta mở cái đánh dấu ra và móc vào cái chân đã đánh dấu này một mũi đơn. Sau đó các bạn móc cho mình cái số dây bính mà nó tương ứng với cái size của các bạn. Ở đây mình sẽ móc là 36 mũi. mũi. Thì sau khi các bạn móc xong cái dây mũi bính, các bạn đâm kim vào ngay cái chân mà mình đánh dấu bên đối diện. Các bạn móc vào một mũi đơn. Rồi, như vậy là các bạn đã móc xong cái phần các bạn đã chiết xong cái phần nách. Chúng ta đã ra tay áo và đến đây các bạn có thể ướm thử vào trong cơ thể của chúng ta, xem thử là nó đã vừa vặn hay chưa. Nếu như nó đã vừa vặn rồi thì chúng ta sẽ bắt đầu đi xuống thân áo. Sau khi các bạn đã chia xong cái phần nách áo thì chúng ta bắt đầu tạo hoa văn đi xuống dưới thân áo. Để tạo hoa văn đi xuống thân áo, các bạn cứ đếm mũi giống như cái phần trên này giúp mình, là cứ 3 mũi. Cứ một cái dây bánh như vậy là chúng ta sẽ móc vào trong 1, 2, 3, 4 chân. Một, hai, ba, bốn, 5 bính. Thì các bạn sẽ chừa 1, 2, 3 và đâm kim vào chân thứ tư. Như thế này nha các bạn. Cứ 1, 2, 3, 4, 5 bính. Thì ở dưới các bạn sẽ chừa là 1, 2 và 3 mũi. Như thế này các bạn chừa như thế này, hoặc là chừa 4 mũi cũng được. Các bạn chia, thực ra thì phần trên này là chúng ta chừa 3 mũi, 1, 2, 3, chúng ta cứ cách chừa 2 ô rỗng thì chúng ta móc vào một chân. Nhưng nếu như mà móc giống như ở trên này thì cái độ thòng của cái phần thân áo nó không có được đẹp mắt, nó làm cho trùng lại ở chỗ cái phần ngực. Nên mình muốn cho nó căng hơn một tí, mình sẽ chừa 4. Có nghĩa là tính từ cái chân mũi đơn này các bạn lên cho mình 5 bính. Sau đó các bạn tính từ cái chân mũi đơn này
chân mũi đơn chúng ta không tính, chúng ta chừa 1, chừa 2, chừa 3 và các bạn sẽ đâm kim vào chân thứ tư để tạo cái khoảng cách ở đây là cái phần ngực áo của chúng ta chỉ cho nó hơi rộng ra một tí thôi, mình không muốn là nó trùng giống như cái phần cổ áo như vậy. Cái dây bính mình muốn nó căng ra một tí nên mình sẽ chừa thêm một mũi nữa so với cái phần cổ áo. 1 2 3 4 5 bính thì mình sẽ chừa ở dưới là 1 2 3 chân và sẽ đâm kim vào chân thứ tư. Thì đến đây cái dây bính này mình cũng đếm mũi giống như vậy. Và các bạn nhớ khi mà trong quá trình làm các bạn cầm cái dây bính cho nó cùng chiều với cái thân áo của chúng ta. Các bạn đừng có cầm ngược lại, lỡ đâu mà ta cầm ngược lại là đến khi đó cái áo của mình nó bị xoắn, chỗ này nó xấu lắm. Các bạn cầm theo cái mặt phải của nó. 1 2 3 4. Sau khi kết thúc cái hàng bính này, các bạn lên cho mình 2 bính và các bạn lấy chỉ trên kim, các bạn đâm kim vào cái chân mũi đơn đầu tiên chúng ta tạo của cái hàng dây bính này. Các bạn móc 1 mũi dời, 2 mũi dời và dời qua hết để cái vòng chỉ trên kim của chúng ta nó nằm vào ở giữa của cái dây bính. Và sau đó các bạn đếm lại giúp mình cái số dây bính chúng ta có được 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18. Các bạn cứ đếm cho đến hết. Sau khi các bạn đếm xong, các bạn lấy cái số đó các bạn chia cho 4. Bởi vì một cái cụm hoa văn của chúng ta như vậy, 1 2 3 4 nó gồm có 4 cái lần dây bính. Thì chúng ta lấy tổng có số dây bính này, các bạn chia cho 4. Chúng ta sẽ biết là mình đã đủ số dây bính để ra cái phần hoa văn này hay chưa. Nếu như các bạn dư 1 hoặc 2 cái dây bính, các bạn muốn bóp nhỏ lại thì các bạn sẽ tháo ra một ít và chúng ta sẽ cứ một hàng là 4 mũi thì một hàng là 5 mũi chẳng hạn. Các bạn chừa có khoảng trống giữa những cái mũi bính của chúng ta nó hơi rộng hơn một tí để chúng ta đủ cái số bính. Hoặc là các bạn cảm thấy là mình bị thiếu một cái dây bính hoặc là 2 cái dây bính này thì các bạn cũng sẽ tháo ra một ít và các bạn sẽ điều chỉnh lại, tăng giảm lại để cho nó vừa đủ với cái số cái dây bính mà chúng ta yêu cầu, chúng ta mong muốn. Sau khi đã đủ cái số dây bính mà chúng ta mong muốn, các bạn sẽ bước vào cái phần xuống thân áo với cái hoa văn giống như trên cổ áo. Thì cái hoa văn xuống thân áo của chúng ta nó sẽ giống như cái phần hoa văn ở cổ. Các bạn nhìn thấy rõ cái phần thân áo này nó sẽ nằm ở cái đoạn từ nách áo của chúng ta. Các bạn lấy cái chiều dài từ cái nách của mình lấy đến phần rốn thì các bạn chia đôi hoặc là chia làm 3 cái khoảng cách đó ra. Ví dụ như ở đây cái phần từ nách đến rốn của mình là được 32. Thì cái 32 này có thể là các bạn sẽ chia 2
Có thể là các bạn sẽ chia hai và các bạn lấy cái đoạn giữa một phần là cái chiều dài của cái đoạn hoa văn này, hoặc là các bạn sẽ lấy 32 này các bạn chia cho 3 thì mình sẽ lấy 2 phần và cái phần dưới mình bỏ đi. Đó là cái cách mà mình sẽ tính cái phần hoa văn này. Ở đây theo mẫu thì hoa văn này sẽ được là 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 hoa văn. Thì các bạn muốn móc giống như mẫu cũng được, mà các bạn móc theo cái thân hình của mình, theo từng cái size của chúng ta cũng được. Đối với các bạn lưng ngắn thì cái khoảng cách này nó sẽ ngắn hơn, còn đối với các bạn mà lưng hơi dài thì cái khoảng cách này nó sẽ dài hơn. Thì tùy mỗi người chúng ta sẽ ra cái phần này nó khác nhau. Ở đây mẫu của chúng ta là được 8 hàng hoa văn. Mẫu của chúng ta ra là 8 hàng hoa văn. Thì cái cách móc nó sẽ là như thế này. Đây các bạn móc cho mình 1 dây bính, 2 dây bính, 1, 2, 3, 4, 5, 3 dây bính. Sau khi các bạn móc được 3 dây bính cho cái hàng thứ hai này thì các bạn đâm kim vào trong cái dây bính luôn. Các bạn lấy cho mình 2 mũi kép chung chân 2 lần như vậy. Phần này các bạn cứ quay về cái đoạn chúng ta làm cổ đó, các bạn xem kỹ lại một tí thì các bạn sẽ làm được cái phần ở dưới này. Nó giống y như cái họa tiết mà lúc chúng ta vừa ra cổ chúng ta móc. Sau khi móc xong cái họa tiết như thế này, gồm có 2 cụm, mỗi cụm là 4 mũi bính cách nhau 1 mũi, 4 mũi kép cách nhau 1 mũi bính. Các bạn đâm kim vào cái dây bính đầu tiên, các bạn nhìn thấy móc 1 mũi đơn, sau đó lên 5 bính, đâm kim vào dây bính thứ hai, móc 1 đơn, lại tiếp tục lên 5 bính, đâm kim vào dây bính tiếp theo, móc 1 đơn nữa. Chúng ta móc 3 lần cái dây bính như thế này thì các bạn sẽ tiếp tục tạo một cái hoa văn. Cứ 3 vòng bính là các bạn sẽ tạo một cái hoa văn. Và khi đã tạo xong cái hoa văn đầu tiên cho cái vòng thứ hai này, các bạn tạo xong hết cái hoa văn cho cái vòng thứ hai này thì cứ như vậy mà các bạn thay đổi cái vị trí của hoa văn và chúng ta móc xuống là 6, 7, 8 hay 9 hay 10 cái cụm hoa văn liên tiếp. Cái đó là do tùy cái size của mỗi người. Đây, ở đây có 8 hoa văn, các bạn muốn xuống bao nhiêu hoa văn cho nó, nhưng mà cái phần hoa văn này chúng ta phải dừng lại ở trên của cái rốn chúng ta nha các bạn. Các bạn nếu như mà các bạn móc thấp quá thì đến khi mà chúng ta móc cái viền này nè, cái đoạn viền này á, là nó sẽ trượt xuống dưới cả cái đì của chúng ta thì nó rất là xấu. Các bạn phải dừng lại ở cái trên rốn của chúng ta một đoạn khoảng là 3 hoặc 4 cm gì đó, để chúng ta đi xuống cái phần viền nẹp cái eo này. Rồi các bạn cùng móc giúp mình cái đoạn hoa văn này nha. 6, 7, 8 hay 9 hàng hoa văn là tùy ở mỗi người. Các bạn móc xong đoạn đó mình sẽ hướng dẫn tiếp cái phần nẹp của cái eo này.